Sống lại vào năm 92, sợ thím hay đầu độc ông nội bằng thuốc chuột. Tôi không muốn món canh gà này. Anh, 5 người chúng ta đã bị hắn bắt nạt rồi. Chúng ta đã từng sợ ai trong làng chưa? Lục Hồng Tinh trên mặt cười thảm. Thôi quên đi, các cậu phải hiểu chứ. Con lừa đó, thằng nhóc nhà họ Trương đã trộm nó để bán cho tôi. Là tại tôi ham rẻ mà gánh cái thiệt thòi này. Về nhà đi, chuyện này xong rồi. Võ Tòng đuổi theo trưởng thôn Võ Phúc Ngân. Nhìn ông người đầy thương tích, hắn sinh lòng áy náy, hứa sẽ giúp trưởng thôn kéo nửa xe than. Làm như thế mới khiến Võ Phúc Ngân cảm thấy thoải mái hơn. Chạy tới trước máy kéo, 5 anh em nhà họ Lục đã không còn nữa. Võ Tòng sợ bọn họ phá hỏng máy kéo. Kiểm tra lại chiếc xe, thấy vẫn ổn. Trương Ái Bảo đem 500 tệ trả lại cho vợ của Lục Hồng Tinh. 5 huynh đệ Lục gia lại nửa đường đánh trưởng thôn Võ Phúc Ngân. Giờ Võ Tòng dắt con lừa về, họ đã thua. Bố ăn táo đi bố. Bố mua bóng bay đi. Được rồi, bố mua bóng bay cho con trai nhé. Đến rằm tháng Giêng còn phải đốt một dây pháo, nhân tiện đi mua luôn. Võ Tòng đến tiệm tạp hóa của Vương Nguyên Đán, nhìn thấy Vương Cầm đi ra, nhìn sắc mặt Vương Cầm không đúng lắm. Tôi muốn hỏi bà một câu, thím hai vừa mua gì vậy? Thuốc diệt chuột. Thuốc diệt chuột. Đầu óc Võ Tòng đột nhiên co giật, luôn cảm thấy Vương Cầm mua thuốc chuột không phải để diệt chuột, đang muốn ôm Văn Văn về nhà. Võ Tòng, tôi muốn hỏi cậu, từ từ hãy đi. Tôi đã kéo cho chú nửa xe than. Cảm ơn vì đã giúp tôi kéo con lừa về nhà. Chú còn cần tôi làm gì nữa? Võ Tòng, thành thật nói với tôi, cậu có đánh nhau với bọn họ không? 5 người bọn họ đánh chú, tôi đã lấy lại công lý. Tôi nói ra, chú lại nói tôi làm không đúng, chú lại không vui nữa. Đánh tốt lắm. Tôi chỉ thắc mắc là cậu có thể đánh lại 5 người bọn họ à? Chú Ngân, chú đã túm lấy tôi nửa chừng chỉ để hỏi chuyện này sao? Võ Tòng, nghe chú nói một câu, hãy để chú hai con về nhà thăm ông nội con, đừng cản hắn. Nếu cậu cản đường, cậu sẽ vô lý. Chú Ngân, chú đang nghĩ gì vậy? Chú hai tôi muốn thăm cha ruột của mình, tôi có thể cấm được sao? Nhưng lúc trước tôi từng nghe rằng cậu cấm chú hai lại nhà mà. Những gì tôi nói lúc trước, chú trưởng thôn cũng để tâm hay sao? Nói chuyện với cháu trai xong, trưởng thôn Võ Phúc Ngân xoay người đi đến nhà anh họ Võ Đại Lang. Anh hai, sao hôm nay anh không đến phụ giúp ở đám ma vậy? Chị dâu tôi không cho anh đi à? Võ Đại Lang lạnh lùng không nói gì. Anh hai, anh sợ họ hàng nói anh không nuôi ông bố 83 tuổi. Cho nên không dám đi phải không? Bố tôi già rồi, tôi chăm không kỹ. Thằng Võ Tòng chăm cho ông ấy tốt hơn. Ông già không muốn ở với tôi nữa đâu. Anh bảo chị dâu đưa chú ba lên giường ở gian nhà trên, xem chú ba có về lại không. Anh hai, nghe tôi khuyên một câu, chuyện của ông già không nên để vợ anh hai quyết định nữa. Võ Đại Lang im lặng, không một lời nào biện hộ cả. Vợ ông ta không tốt với bố chồng, từ gốc rễ mà nói, đó là sự yếu đuối và nhu nhược của ông ta. Không kiềm chế nổi vợ mới là nguyên nhân căn bản, nghe lời khuyên của em họ làm trưởng thôn. Trong lòng Võ Đại Lang quyết định, đối xử với cha mình phải làm theo ý mình. Không thể để Vương Cầm can thiệp vào, đè đầu cưới cổ nữa. Hắn làm gì ở đây? Anh biết à, tôi hỏi anh đấy. Hắn đến nhà chúng ta làm gì? Không phải do cô gây ra hay sao mà bây giờ còn hỏi. Võ Đại Lang sẵn sàng đánh Vương Cầm khi bà ta dám lên tiếng, nhưng bất ngờ là Vương Cầm im lặng, chỉ nhếch miệng cười khinh bỉ. Võ Đại Lang xoay người bước vào trong nhà, lấy một con dao ra. Anh định làm gì? Vương Cầm, tôi nấu canh gà hầm cho cha tôi. Bà dám hó hé nửa lời thì coi chừng tôi. Trong sự khiếp sợ về thể xác và tinh thần của Vương Cầm, Võ Đại Lang làm thịt một con gà mái, lấy phần nội tạng ra và làm sạch. Sáng hôm sau, Kim Liên, em ở nhà chờ anh đi mua một con gà về giết làm thịt, tẩm bổ cho ông nội. Võ Tòng đi ra khỏi cổng, đến nhà bà Trương để bắt gà. Đúng lúc đó, Võ Đại Lang cũng vừa mới tới. Chú hai của Võ Tòng bưng một nồi canh gà sang nhà. Gà hầm suốt đêm qua. Ông nội đâu? Chú hai, ông nội cháu đang ở trong nhà. Võ Tòng có trong đó không? Chú hai, Võ Tòng vừa ra ngoài. Đây là món súp gà tôi hầm tối qua, cho ông con một ngụm đi. Cháu cho con bú, cháu cũng uống một ngụm. Võ Tòng trở về nói rõ cho hắn biết. Để trong nhà đi chú. Võ Tòng trở về, cháu sẽ nói là chú mang canh gà tới. Đem canh gà vào trong nhà xong, lại nhìn bố già của mình, rồi vội vã trở về. Võ Tòng đi tới cửa chính Trương gia, nhớ không mang tiền. Thằng Diêm nên đâu thể nợ nần được nên quay về. Kim Liên đem nồi canh gà vào bếp. Sáng nay lạnh quá nên nồi canh gà cũng nguội rồi. Kim Liên muốn nếm một miếng xem mặn nhạt thế nào, sợ đau bụng nên đem nồi canh gà hâm nóng trên bếp lò. Võ Tòng, sao anh về nhanh quá vậy? Chú hai mới sang nhà mình à? Chú hai vừa mang canh gà sang cho ông nội. Chú của anh đang đối xử tốt với ông nội. Và anh cau mày, mặt ủ rũ. Chú hai bưng canh gà tới à? Để anh xem canh gà đã nóng chưa? Nó có mùi như món canh gà thật nhỉ? Liên, không thể ăn, đổ đi. Chồng, tại sao không được ăn vậy hả? Liên, hiện tại mua thuốc chuột ở cửa hàng nào cũng được. Anh sợ có người đầu độc. Vương Cầm và Võ Tòng thường xuyên xảy ra tranh cãi. Kim Liên không biết rõ tình hình như thế nào.
nên cô ấy không hiểu Vương Cầm làm sao có thể đầu độc ông nội. Võ Tổng, anh nói gì thế? Hai người đó làm sao có thể hạ độc ông nội? Chú hai có bỏ độc vào canh gà không? Anh không chắc, nhưng Vương Cầm có thể. Bà ta mong cho ông nội chết sớm hơn. Anh không tin bà ta có thể phát thiện tâm cho ông nội uống canh gà. Võ Tổng, là canh gà chú hai bưng tới mà. Cô vợ ngốc nghếch của anh không hiểu sự việc rồi. Vương Cầm không đồng ý, thì chú hai làm sao có thể mang đồ ăn tới cho ông nội. Kim Liên vẫn còn nghi hoặc. Võ Tổng, anh có phải quá cẩn thận không? Ở bên Vương Cầm, ông cụ có thể chết rét hoặc đói. Ở nhà Võ Tổng, ông cụ sống tốt, ông nội càng tốt. Càng đau khổ cho Vương Cầm, chú hai bưng cho ông nội một nồi canh gà. Có phải là thật tâm, hay là để hạ độc? Thử xem sẽ biết thôi. Con chó đen quanh quẩn trong bếp, ngửi thấy mùi thịt trong nồi, con chó cũng nhận ra điều bất thường. Võ Tổng nhìn chằm chằm con chó trong 3 giây. Không được, làm sao cho chó con ăn được? Nếu nó có độc, con chó sẽ chết. Con trai làm ầm ĩ, mang về nhà chú hai. Có độc không? Vương Cầm ăn rồi sẽ biết. Nghĩ đến đây, Võ Tổng bưng nồi canh gà ra khỏi nhà. Võ Tổng, anh đang làm gì vậy? Đổ đi. Võ Tổng, anh cư xử như kẻ ngốc vậy. Võ Tổng phớt lờ lời khuyên của vợ, bưng nồi canh gà tiến thẳng đến nhà chú hai, thím hai.